Afghanistan hiện nay có tên chính thức là Tiểu Vương quốc Hồi giáo Afghanistan. Trước đây, chính quyền bù nhìn do Mỹ hậu thuẫn mang tên Cộng hòa Hồi giáo Afghanistan. Chỉ cần nhìn vào sự thay đổi trong tên gọi cũng có thể thấy rõ, Afghanistan đã từ chối con đường trở thành một quốc gia hiện đại. Chính quyền Taliban hiện nay là một chính quyền theo chủ nghĩa Hồi giáo Nguyên giáo, nghĩa là họ sẽ cai trị đất nước theo đúng kinh điển, Quran và Hadith, những lời dạy được cho là xuất hiện từ hơn 1.500 năm trước trong truyền thuyết. Tất nhiên, câu chuyện về Afghanistan và Taliban thì ai cũng đã nghe nhiều rồi, nên ở đây tôi sẽ không đi sâu mô tả nữa. Điều khiến tôi thực sự hứng thú là chủ nghĩa Hồi giáo Nguyên giáo này hoàn toàn quay trở lại tư tưởng mấy ngàn năm trước, không chỉ là khát vọng của Taliban, mà là ước nguyện bấy lâu của nhiều dân tộc ở Trung Đông, Trung Á và Bắc Phi, những vùng tập trung đông người Hồi giáo. Những khu vực này nhìn chung hiện giờ đã rất lạc hậu, sức mạnh quốc gia của các nước Hồi giáo yếu kém đến mức dễ thấy. Điều đó được phản ánh rõ qua các cuộc chiến ở Trung Đông mà tôi đã nói trước đây và tình trạng hỗn loạn hiện nay. Nhưng những nước ấy không chỉ không nỗ lực vươn lên, không tiến hành cải cách sâu rộng, không dốc sức phát triển kinh tế và khoa học công nghệ để tăng cường thực lực. Ngược lại, họ lại tiếp tục đi ngược thời đại, muốn quay về thể chế cổ xưa. Vài năm trước, tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo ISIS từng xuất hiện đầy âm ĩ, bạo tan đến cùng cực, nhưng vẫn có thanh niên từ khắp nơi trên thế giới, thậm chí từ các nước phát triển, không tiếc quãng đường xa xôi, đổ xô đến địa ngục trần gian đó để tham gia cái gọi là thánh chiến, sẵn sàng hy sinh bản thân. Rốt cuộc trong kinh Quran có nói điều gì mà khiến những người này làm ra những hành vi mà chúng ta thấy chẳng thể lý giải được? Sức mạnh của niềm tin tôn giáo khiến một bộ phận người trở nên cuồng tín thì có thể hiểu, nhưng làm sao mà cả một vùng dân chúng trở nên cuồng nhiệt như vậy lại không đơn giản. Tầm quan trọng của hiện đại hóa, ngay cả nếu những tầng lớp thiếu giáo dục ở Trung Đông không hiểu được, thì những người cầm quyền Hồi giáo từng đi lưu học, được tiếp nhận giáo dục toàn diện, chắc chắn cũng hiểu điều này. Vì vậy, chuyện trở nên thú vị. Vấn đề của thế giới Hồi giáo khiến tôi cực kỳ hứng thú. Sau vài tháng học hỏi, cuối cùng tôi cũng hình thành được một logic tương đối toàn vẹn và tự nhất quán. Bởi vì sự hùng mạnh của phương Tây trong thời cận đại, đó là thứ lịch sử mà chúng ta học và gần như trở thành lịch sử phương Tây. Chúng ta biết về Hy Lạp, Macedonia và La Mã, những đế chế lớn cổ đại châu Âu, biết về thời Trung Cổ tăm tối và các cuộc thập tự chính, rồi tới các phát kiến địa lý vĩ đại và cách mạng công nghiệp đã định hình hiện trạng ngày nay. Nhưng hồi đó, sao thập tự chính lại phải đông chinh cướp bóc tài sản? Tại sao châu Âu cận đại lại liều mình mở các tuyến hải trình mới? Tại sao La Mã bị người Thổ Nhĩ Kỳ phá hủy vào năm 1453? Tại sao triều đại nhà Đường của chúng ta khi kiểm soát con đường tơ lụa lại đột nhiên dừng lại, không thể để Đại Trung Hoa tiếp tục mở rộng về phía Tây? Tại sao con số mà người Ấn Độ cổ dùng lại được gọi là chữ số Ả Rập và trở nên phổ biến toàn thế giới? Những khoảng trống lịch sử này thực ra cần được lấp đầy bởi đế chế Ả Rập đã từng trải dài qua Âu, Á, Phi và tồn tại hơn 600 năm, để từ đó hiểu được hiện trạng của thế giới Hồi giáo, vì sao lại như vậy. Khi đối diện với sự trỗi dậy của chủ nghĩa Hồi giáo Nguyên giáo, ta nên nhìn nhận và ứng xử ra sao? Hãy cùng xem khởi nguồn của tất cả những điều này. Muhammad, hay còn gọi là Đấng Tiên tri Muhammad, sinh năm 571 trên bán đảo Ả Rập, vùng đất được xem là cái nôi của đế quốc Ả Rập cũng như của toàn bộ Hồi giáo. Vẫn theo cách tư duy trước đây, bất kỳ hiện tượng văn hóa, tôn giáo hay chính trị nào, xét đến cùng, đều do khoa học tự nhiên, yếu tố môi trường và bản năng sinh tồn của con người trong quá trình thích nghi với môi trường quyết định. Vì vậy, muốn hiểu một tôn giáo, một đế quốc hay một nền văn minh trỗi dậy như thế nào, ta trước hết phải xem xét điều kiện tự nhiên. Bán đảo Ả Rập quanh năm chịu ảnh hưởng của đáy áp cao cận chi tuyến và gió tiến phong, khí hậu rất khô hạn. Toàn bộ bán đảo hầu như là sa mạc nhiệt đới, gần như không có con sông nào đủ lớn để được đánh dấu trên bản đồ.
Phía tây bán đảo có một dải đồng bằng ven biển hẹp và dài, nơi một ít mạch nước ngầm trồi lên tạo thành ốc đảo. Năm 2018, tôi từng nhảy dù tại bờ biển Israel bên Biển Đỏ. Người ta quảng cáo rằng ở đó có thể một lần nhìn thấy 4 quốc gia: Ai Cập, Israel, Jordan và Ả Rập Saudi. Nhưng nói thật, ngoại trừ thành phố ngay dưới chân, tứ phía chỉ toàn là hoang mạc vô tận, khiến người ta khó tưởng tượng làm sao một nơi khắc nghiệt như vậy lại có thể sản sinh ra một nền văn minh hùng mạnh. Từ xưa đến nay, các nền văn minh lớn trên thế giới đều hình thành bên những vùng sông ngòi trù phú, đất đai màu mỡ, nơi thuận lợi cho nông nghiệp và chăn nuôi, đảm bảo lương thực cho dân cư đông đúc. Các đế quốc lớn cũng vậy, cần những đồng bằng rộng lớn để nuôi sống dân và quân. Chỉ riêng đế quốc Ả Rập là một ngoại lệ đặc biệt. Vùng đất này cũng chính là nơi 3 tôn giáo lớn khởi nguồn: Kinh Thánh, Judaism, Christianity và Kinh Quran, Islam, những lời của Thượng Đế trên trần gian. Vùng đất sữa và mật ong được nhắc đến trong Kinh Thánh, tức Jerusalem, thật ra nằm ở rìa phía bắc bán đảo Ả Rập, bên bờ đông Địa Trung Hải. Nhưng khi đến đó mới nhận ra chẳng có sữa hay mật ong nào cả, chỉ toàn đất cát, đá sỏi, không chút màu xanh. Vùng nước gần nhất là biển chết, mặn đắng đến mức không sinh vật nào sống nổi. Cái gọi là sữa và mật ong thực ra chỉ vì Jerusalem có một mạch nước ngầm, nguồn nước duy nhất trong phạm vi hàng nghìn km. Cộng thêm việc nơi đây nằm ngay giao điểm của 3 châu lục Á, Âu, Phi, nên đã sản sinh ra vô vàn truyền thuyết và tôn giáo. Tuy vậy, vùng này không từng hình thành một đế quốc bản địa quy mô lớn. Còn bán đảo Ả Rập, cùng kiểu khí hậu như vậy, lại nằm xa hơn giao điểm 3 châu lục. Nhưng tại sao ở đây lại xuất hiện một nền văn minh hùng mạnh đến thế? Thực ra, nếu xem xét kỹ cuộc đời của Muhammad, ta có thể tìm thấy nguyên nhân. Trước khi ông trưởng thành, cha, mẹ và ông nội của ông đều lần lượt qua đời. Muhammad chỉ có thể sống nương nhờ người chú của mình. Gia tộc mà ông thuộc về, Hashim, tuy sống trong vùng nghèo khó ấy, nhưng vẫn được xem là một trong những dòng họ danh giá. Sau này, từ gia tộc Hashim ấy còn phát triển ra một cái tên nổi tiếng hơn, dòng họ Hashemite, vốn có ảnh hưởng sâu rộng trong lịch sử Hồi giáo. Cha của Muhammad mất vì bệnh trên đường đi buôn qua sa mạc. Nhưng từ năm 12 tuổi, Muhammad đã bắt đầu theo chú đi buôn. Mặc dù xuất thân từ một gia tộc có tiếng, nhưng chú của ông không mấy khá giả. Sau khi ông nội mất, không để lại tài sản gì, nên họ chỉ có thể coi như những thương nhân bình dân. Thế nhưng, từ khởi điểm khiêm tốn đó, Muhammad thời trẻ lại từng đi xa đến Syria và Palestine, buôn bán khắp từ Địa Trung Hải đến Ấn Độ Dương, khiến việc kinh doanh của ông mở rộng đến nhiều vùng. Theo các ghi chép trong Hồi giáo, Muhammad là một thương nhân thông minh, trung thực và đáng tin cậy, được mọi người đặt cho danh hiệu người đáng tin, Alamin. Trên thực tế, những thương nhân như ông vào thời đó rất phổ biến trên bán đảo Ả Rập. Hình ảnh mà ta thường nghĩ tới khi nhắc đến người Ả Rập che kín mặt, đội khăn, dắt lạc đà đi trong sa mạc, thực ra chính là hình ảnh của các đoàn thương nhân. Cả đế quốc Ả Rập và đạo Vội đều sinh ra từ thương nghiệp và phục vụ cho thương nghiệp. Trước khi có tôn giáo và đế quốc, bán đảo Ả Rập nghèo nàn, không tài nguyên, chỉ là vùng bộ lạc du mục man dã. Vậy tại sao, đến thời điểm đó, phần lớn người dân lại trở thành thương nhân? Điều này vừa có nguyên nhân tất yếu của lịch sử, vừa có yếu tố ngẫu nhiên. Về tất yếu lịch sử, đó là xu thế phát triển của nhân loại. Người ta thường nói rằng, trước cách mạng công nghiệp, xã hội loài người giống như một vòng luân hồi, không có bước tiến vượt bậc về thể chế, nhưng khoa học kỹ thuật vẫn tiến bộ chậm mà chắc. Khi Hồi giáo, tôn giáo cuối cùng trong 3 tôn giáo lớn, ra đời vào thế kỷ 6, thế giới đã bước vào thời kỳ giao thương phát triển mạnh. Con người đã có khả năng đi biển, vận chuyển hàng hóa đường dài, vượt Địa Trung Hải và Vịnh Ba Tư một cách thường xuyên. Chỉ cần là một thương nhân, họ đã có thể mang sản vật địa phương đến tận những vùng xa xôi, kiếm lời từ chênh lệch giá trị hàng hóa, điều hoàn toàn khả thi nhờ sự khác biệt lớn giữa các khu vực địa lý, nơi này hiếm thì nơi khác quý. Vì thế,
thương mại quốc tế từ cổ chí kim luôn đem lại lợi nhuận khổng lồ. Điều này có thể so sánh với ví dụ tôi từng nói trong loạt bài về chiến tranh Nha Phiến. Lợi nhuận từ buôn bán trà giữa Trung Quốc và Anh dù phải chịu nhiều loại thuế và phí nhưng vẫn có thể gấp 5 đến 6 lần chi phí ban đầu. Vậy thì, trước thời kỳ đại hàng hải, khi việc trao đổi hàng hóa giữa các khu vực còn khan hiếm, tỷ suất lợi nhuận tất nhiên càng cao hơn. Từ xưa đến nay, thương mại giữa phương Đông và phương Tây luôn là cuộc mua bán sinh lời nhất thế giới. Lợi nhuận khổng lồ đủ để khiến các thương nhân liều mạng vượt qua những tuyến đường đầy hiểm nguy và khắc nghiệt. Theo ấn tượng chủ quan, người Hoa Hạ dường như không mấy cần đến hàng hóa từ Tây Vực. Nhưng thật ra trong lịch sử, điều chúng ta hay chú ý là những thời kỳ chiến loạn như Tần Thủy Hoàng thống nhất lục quốc, Tam Quốc phân tranh hay Nhạc Phi chống Kim. Những giai đoạn ấy, người dân còn không đủ ăn thì lấy đâu ra nhu cầu xa xỉ phẩm. Thế nhưng trong những thời kỳ hòa bình ít được ghi chép, giới phú hộ lại xuất hiện rất nhiều. Và chính họ là những người mua sắm các món xa xỉ phẩm nhập từ phương Tây như ngọc trai, vàng bạc, rượu nho, dầu ô liu. Tương tự, lụa và gốm sứ của Trung Hoa lại là hàng xa xỉ của La Mã và Hy Lạp. Muốn biết xa xỉ phẩm sinh lợi đến mức nào, hãy nhìn vào các thương hiệu túi xách, đồng hồ hay thời trang xa xỉ ngày nay, bản chất không khác mấy. Khi vật chất dần được cải thiện, con người không còn khắt khe như thời kỳ Kitô giáo sơ khai, khi niềm tin còn nhấn mạnh đau khổ và chuộc tội. Thay vào đó, họ tận hưởng cuộc sống tươi đẹp mà Thượng Đế ban cho, và điều đó thúc đẩy tiêu dùng. Khi thị trường tiêu dùng hình thành, hàng hóa có thể lưu thông toàn cầu, môi trường thương mại toàn thế giới được cải thiện đáng kể. Những vùng thiếu tài nguyên tất nhiên càng khao khát ra ngoài buôn bán. Nhưng có điều lạ là bán đảo Ả Rập, một nơi nghèo nàn và hẻo lánh như thế, tại sao lại có thể trở thành vùng đất thương mại sầm uất? Đó là bởi, ngoài yếu tố tất yếu, còn có một nguyên nhân mang tính ngẫu nhiên. Khi khả năng đi xa của con người tăng lên, thì khả năng tấn công quân sự cũng tăng theo. Kẻ kiểm soát các cửa ngõ thương mại có thể thu thuế và phí khổng lồ, nên Trung Á và con đường tơ lụa tự nhiên trở thành vùng tranh giành của các đế quốc già cỗi. Nhà Đường mở rộng lãnh thổ đến hình dạng đặc biệt chính là để kiểm soát tốt hơn các tuyến thương mại. Kết quả là những tuyến đường thương mại cổ đại vốn phồn thịnh lại biến thành chiến trường của các đế quốc già cỗi. Vào thế kỷ 5, 6, đế quốc Đông La Mã và đế quốc Ba Tư đã tiến hành nhiều năm chiến tranh giằng co trên các tuyến thương mại ở miền Bắc bán đảo Ả Rập. Khi tuyến qua Tiểu Á, đồng bằng Sumer và cao nguyên Iran bị phong tỏa, hàng hóa từ phương Tây buộc phải đi vòng qua Địa Trung Hải, men theo Ai Cập và Biển Đỏ, vượt qua sa mạc Ả Rập, rồi qua Vịnh Ba Tư để đến Ấn Độ và Trung Quốc. Lúc này, kỹ thuật hàng hải đã đủ tiên tiến để vượt qua những quãng đường như thế. Một tuyến hàng hải mới giữa Đông và Tây dần hình thành, và Mecca, ốc đảo lớn nhất trên tuyến đường ấy, bỗng chốc từ hoang vu trở thành trung tâm thương mại quốc tế. Từ Mecca có thể thông thương đến Ai Cập, Syria, Vịnh Ba Tư và Ấn Độ Dương. Cơ hội hiếm có, gió đổi chiều, ai cũng có thể bay lên. Bán đảo Ả Rập trở thành một nút giao thương trọng yếu của thế giới. Dù không có tài nguyên, vẫn có thể bắt đầu tích lũy của cải. Bán đảo Ả Rập đột nhiên xuất hiện một lượng giao thương khổng lồ. Điều đó khiến cho những người có xuất thân bình thường, không địa vị như Mohammed cũng có thể tham gia vào các hoạt động thương mại xuyên lục địa. Một tầng lớp thương nhân mới bắt đầu trỗi dậy. Trong bối cảnh đó, khi bán đảo Ả Rập đang bước vào thời kỳ phát triển mạnh mẽ, chàng thanh niên Mohammed cũng đón nhận cơ hội lớn nhất của đời mình. Trong một chuyến buôn, Mohammed khi ấy 25 tuổi đã gặp Khadija, một nữ thương nhân giàu có 40 tuổi, và bắt đầu làm việc cho bà trong việc kinh doanh. Khadija, người thừa hưởng khối tài sản khổng lồ từ người chồng trước, dần bị thu hút bởi tài năng và sức hút của chàng trai trẻ này. Người ta nói, muốn thành thánh cũng phải từng hiểu lòng người phụ nữ, và rồi hai người kết hôn. Từ đó, Mohammed bỗng có được khối tài sản lớn, có phú bà thì không cần cố gắng nữa. Anh không còn phải lo miếng ăn, có nhiều thời gian để hưởng thụ và suy ngẫm về cuộc đời. Sau này, người ta kể rằng
Sau khi Khadija qua đời, Mohammed lần lượt cưới tổng cộng 23 người vợ. Trong thời gian chung sống, Mohammed và Khadija có 7 người con, và vì cuộc sống sung túc, anh cũng không chịu nhiều áp lực. Công việc kinh doanh có người quản lý, anh thì thong thả suy tư về những chuyện thay đổi thế giới. Cuộc đời cứ thế trôi qua cho đến trung niên, và rồi thoản thoại Hồi giáo bắt đầu. Một ngày nọ, như thường lệ, Mohammed đang tĩnh tọa trong hang để thiền định. Bỗng nhiên nghe thấy một giọng nói từ bầu trời, tự xưng là Tổng lãnh thiên thần Gabriel hay Jibril. Gabriel truyền cho Mohammed chân lý của loài người, một cuốn sách tên là Kinh Quran, và bảo ông đọc to nó lên, nói rằng đây là lời của Thượng Đế duy nhất Allah. Từ đó, Mohammed trở thành vị tiên tri cuối cùng mà Allah phái đến trần gian, mang trọng trách khai hóa nhân loại đang đau khổ, và Kinh Quran cũng từ đó ra đời. Tôi dĩ nhiên không thể đọc hết Kinh Quran, và có đọc chắc cũng chẳng hiểu hết. Nhưng dựa trên các nghiên cứu học thuật về nội dung của nó, thì Quran, ngoài việc viết tiếp vũ trụ quan thần học của Kinh Thánh Cơ Đốc, còn dành một phần rất lớn để thiết lập các nguyên tắc thương mại dựa trên tinh thần hợp đồng, đồng thời giáo hóa con người rằng nam hay nữ trước mặt Thượng Đế đều bình đẳng. Bởi chỉ khi có sự bình đẳng tương đối thì hợp đồng thương mại mới có thể hình thành và phát triển. Đọc đến đây, người ta dễ thấy rằng tinh thần của Quran hoàn toàn đi ngược lại với hướng phát triển hiện nay của thế giới Hồi giáo, nơi nhiều quốc gia bảo thủ và đi ngược tiến trình lịch sử. Nhưng nếu nhìn lại cuộc đời Mohammed, ta sẽ thấy việc ông muốn xây dựng một trật tự thương mại bình đẳng là điều hoàn toàn hợp lý. Bởi trước khi gặp được người vợ giàu có, ông đã từng là một thương nhân tay trắng, trải qua vô vàn gian khổ, nguy hiểm và phải cạnh tranh với các gia tộc quý tộc quyền lực, đứng đầu là gia tộc Umayyad, một thế lực thương mại lớn nhất vùng Mecca khi ấy. Dưới sự áp bức của các thế lực lớn, những gia tộc quý tộc ấy luôn dùng tín ngưỡng đa thần và ảnh hưởng chính trị của mình để đè nén tầng lớp thương nhân mới nổi, thông qua cho vay nặng lãi, thuế tôn giáo và thậm chí cướp bóc bằng vũ lực để chiếm đoạt tài sản của họ. Trên bán đảo Ả Rập hoang dã lúc bấy giờ, hầu như không có bất kỳ trật tự hay nền văn minh nào đáng kể. Tính mạng và tài sản của con người hoàn toàn không được bảo đảm, còn phụ nữ nghèo, không quyền thế thì chỉ bị xem như đồ chơi của đàn ông. Đó hoàn toàn không phải môi trường thuận lợi cho việc làm ăn buôn bán. Vì vậy, đối với Muhammad, nếu muốn cải thiện xã hội Ả Rập, giải phóng sức sản xuất của tầng lớp thương nhân, thì việc giảng giải kinh tế học cho những người man dợ và lạc hậu khi đó chẳng khác gì đàn gẩy tai trâu. Những kẻ có quyền lực thì không ai chịu nghe, mà bản thân ông cũng không có quân đội để bắt người ta làm theo. Thế nên, chỉ còn một con đường, dựa vào sức mạnh của thần lính, xây dựng niềm tin và đức tin. Nhưng đức tin không thể sinh ra từ hư vô. Tự mình sáng tạo ra một hệ thống thần thoại mới từ con số 0, rồi khiến người ta tin vào nó. Điều đó vừa khó khiến ai chấp nhận. May mắn thay, Muhammad từng đi buôn qua Syria và Palestine, nên hiểu biết về các câu chuyện của Do Thái giáo và Kitô giáo. Người Ả Rập cũng thường xuyên qua lại buôn bán với vùng đó, nên những câu chuyện tôn giáo kia đã phần nào lan truyền ở bán đảo Ả Rập. Hơn nữa, tôn giáo độc thần, một thượng đế duy nhất, rõ ràng hiệu quả hơn đa thần giáo trong việc đoàn kết xã hội. Bởi vì nếu anh thờ thần cái chậu, còn tôi thờ thần con cá, thì sớm muộn gì cũng đánh nhau vì thần của ai mạnh hơn. Còn nếu cả hai cùng tin vào một thượng đế duy nhất, thì ít ra cũng có thể vì nể mặt thượng đế mà nhường nhau. Rất đơn giản nhưng lại hiệu quả. Vì thế, Muhammad bắt đầu viết tiếp Kinh Thánh. Nói cách khác là viết phần tiếp theo, sequel, cho câu chuyện của Chúa, chỉ khác là tên của Thượng Đế đã thay đổi. Nếu nói theo ngôn ngữ hiện đại, thì đây là một fanfic tôn giáo, và cuốn fanfic đó chính là Kinh Quran. Trong Quran, tiên tri Moses, Do Thái giáo, và Chúa Giêsu, Kitô giáo đều xuất hiện trong cùng một hệ thống truyện. Quran cũng quy định rằng
người Hồi giáo không được kết hôn với kẻ ngoại đạo, ngoại trừ người Do Thái và Kitô hữu, bởi vì họ cũng thờ cùng một thượng đế. Ngay trong sự khép kín của đạo Hồi, điều này đã thể hiện tính kế thừa trực tiếp từ hai tôn giáo trước đó. Bởi vì thời điểm ấy, giữa ba tôn giáo này chưa có mâu thuẫn sâu sắc như về sau. Trong Quran, Moses, Giêsu và Muhammad đều được xem là những vị tiên tri mà Thượng Đế phái xuống nhân gian để truyền đạo. Như vậy, nhân loại vẫn có một vũ trụ thần học hoàn chỉnh, một cuốn kinh thánh gốc, một phần tiếp theo và một đồng nhân hậu truyện, đủ sức khuấy động nền văn minh nhân loại suốt hàng nghìn năm sau đó. Thế nhưng, sau khi hệ thống thần thoại ấy được dựng xong, Muhammad bắt đầu đưa vào đó những ý riêng của bản thân. Khác với hầu hết các tôn giáo cùng thời, vốn yêu cầu con người từ bỏ ham muốn vật chất, Hồi giáo lại khuyến khích sự tiêu dùng và hưởng thụ ở mức độ vừa phải. Trong kinh Koran, điều được nhấn mạnh là mọi của cải đều thuộc về Thượng Đế, nhưng vị Thượng Đế nhân từ ấy trao của cải cho loài người để họ quản lý và hưởng thụ. Tích lũy tài sản, tận hưởng cuộc sống và giúp đỡ người nghèo là việc vinh dự, nhưng đồng thời, con người không được để tiền bạc làm mê muội lý trí, nếu không, của cải sẽ trở thành tai họa cho kiếp sau. Kinh Koran dạy rằng của cải phải tạo ra giá trị, chứ không nên chỉ dùng để hưởng thụ. Tôn giáo này cho phép hoạt động kinh doanh hợp pháp và công nhận quyền tự do lựa chọn nghề nghiệp của mỗi cá nhân. Điều đáng ngạc nhiên là cuốn kinh thần thoại ấy lại đề cập cụ thể đến các hoạt động kinh tế như mua bán, thuê mướn, chuyển tiền, bảo lãnh, ủy thác, canh tác, cho vay, hợp tác kinh doanh, hợp đồng thuê đất, cầm cố tài sản. Gần như là bản phác thảo sơ khai của luật kinh tế hiện đại quốc tế. Một đặc điểm nổi bật là kinh Koran cho phép cho vay, nhưng nghiêm cấm việc thu lãi suất. Điều này rõ ràng nhằm chống lại giới quý tộc, những kẻ dựa vào cho vay nặng lãi để tích lũy của cải. Thay vào đó, Koran khuyến khích người giàu đầu tư tiền bạc vào các hoạt động sản xuất, kinh doanh, chia sẻ lợi nhuận hoặc cùng gánh rủi ro với người được đầu tư. Mục đích là thúc đẩy đầu tư, bảo đảm lưu thông vốn, phản đối việc tích trữ và đầu cơ. Ngay cả những đoạn trong Koran còn mô tả rất cực đoan để răn đe. Người nào cất giấu vàng bạc mà không đưa vào lưu thông, thì đến ngày phán xét, vàng bạc ấy sẽ bị nung đỏ, ép lên thân thể họ để họ nếm mùi đau đớn của chính tài sản mình tích trữ. Một cách tượng trưng cho việc ép buộc dòng chảy thanh khoản vào thị trường. Cấm thu lãi suất cũng là một cách để đề cao giá trị lao động và ngăn người giàu trở nên tự do tài chính mà không làm gì cả. Nhà đầu tư phải chia sẻ cả lãi lẫn lỗ với người kinh doanh, nên họ buộc phải tham gia vào quá trình lao động và giao dịch thực tế. Ngay cả vấn đề thừa kế và tặng cho cũng được Koran quy định chi tiết, thể hiện tinh thần công bằng trong giao dịch, phản đối bóc lột và khuyến khích con người tìm kiếm phúc lợi bằng phương thức chính đáng. Tuy nhiên, khi ấy chưa có nhà nước hay quân đội để thực thi luật, nên sức mạnh ràng buộc duy nhất đến từ lòng kính sợ Thượng Đế. Bởi vậy, Muhammad luôn nói rằng đây không phải trí tuệ của ta mà là chân lý do Thượng Đế truyền xuống. Cũng chính vì thế, những tín đồ đầu tiên của Hồi giáo không phải là những tầng lớp nghèo khổ hay bị áp bức, mà là rất nhiều thương nhân làm ăn thất bại hoặc gặp khó khăn. Muhammad dùng tài sản của chính mình để giúp đỡ các thương nhân túng thiếu, đầu tư vào công việc của họ, và trong khi cùng họ làm ăn, ông giảng giải những điều trong Koran. Những giáo lý ấy rõ ràng rất có lợi cho giới thương nhân, mà con người thì luôn có xu hướng tin vào điều phù hợp với lợi ích của mình. Hơn nữa, họ cũng từng nghe người Kitô giáo phương Tây nói về một thượng đế duy nhất của thế giới, nên kinh Koran càng khiến họ tin tưởng. Kết quả là từng tầng lớp thương nhân thất trí và tiểu thương bắt đầu tập hợp quanh Muhammad, và thế lực Hồi giáo đầu tiên đã hình thành ngay trong thành Mecca. Dĩ nhiên, khi những tín điều mới này xuất hiện và được một số thương nhân mới nổi ủng hộ, thì giới quý tộc cũ, những người nắm quyền lực và lợi ích, tất nhiên sẽ tìm cách tiêu diệt nó. Tín ngưỡng nguyên thủy của người Ả Rập vốn là đa thần giáo. Giới quý tộc ở Mecca rất giỏi thao túng niềm tin,
Hôm nay họ đưa ra một vị thần này, mai lại đưa ra một vị thần khác để bắt dân chúng dâng tiền cúng tế. Trong tín ngưỡng của người Mecca lúc đó, có đến hơn 360 vị thần, gần như mỗi ngày trong năm đều có một vị thần để thờ. Nhờ vậy, tầng lớp quý tộc kiếm được lợi nhuận khổng lồ từ tôn giáo. Nhưng Muhammad và các tín đồ của ông lại rao giảng rằng trên đời chỉ có một thượng đế duy nhất. Điều này tất nhiên khiến tầng lớp quý tộc phản đối kịch liệt. Ban đầu, họ dùng tiền bạc và quyền lực để dụ dỗ Muhammad từ bỏ việc truyền đạo. Nhưng ông hiểu rõ con đường mình đang đi sẽ dẫn đến điều gì, nên những lời dụ dỗ đó không hề có tác dụng. Sau đó, giới quý tộc Mecca bắt đầu bắt bớ và tra tấn các tín đồ Hồi giáo. Những người bị bắt, bị đè bằng đá lớn, thậm chí bị rót kim loại nóng chảy vào người. Cuộc đàn áp tàn khốc này khiến nhiều tín đồ tử vong, phong trào Hồi giáo đứng trước nguy cơ tan rã. Trong thời khắc nguy hiểm đó, truyền thuyết đêm hành và thăng thiên của Mohammed được lan truyền giữa các tín đồ. Theo truyền thuyết, vào ngày 27 tháng 7 năm 621, Đại Thiên Thần Gabriel một lần nữa xuất hiện tại Mecca, đưa Mohammed đến Jerusalem rồi lên trời. Trong quá trình đó, ông gặp Moses cùng nhiều vị tiên tri trước đây, nhìn thấy thiên đàng và địa ngục, và cuối cùng diện kiến Thượng Đế, Allah. Thượng Đế nói với ông rằng, nếu tín đồ Hồi giáo chăm chỉ cầu nguyện mỗi ngày, họ sẽ được Ngài chỉ dẫn đến chiến thắng, và sau khi chết, họ sẽ được ban thưởng một nơi ở đẹp đẽ nhất, nơi thiên đàng. Về mặt tâm lý học, con người luôn cần mục đích để sống. Một khi mất mục đích, con người sẽ lạc lối. Vì thế, khi một niềm tin mạnh mẽ được thiết lập, con người trở nên kiên cường hơn, thậm chí cố chấp bảo vệ mục tiêu của mình, dù biết nó có thể phi lý. Đó cũng là lý do hầu hết các tôn giáo đều miêu tả một thế giới sau khi chết. Khi câu chuyện về thế giới bên kia lan rộng, người ta ngừng truy hỏi nguyên nhân kết quả, mà chọn tin tưởng theo tâm lý đám đông. Câu chuyện của Muhammad không chỉ hứa hẹn về giá trị của cuộc sống sau khi chết, mà còn khuyến khích con người làm giàu, tận hưởng cuộc sống, đồng thời ngăn ngừa tệ nạn, giữ trật tự xã hội, và qua giáo dục thương mại, lôi kéo tầng lớp có năng lực tham gia vào niềm tin này. Trong bối cảnh đó, Hồi giáo trở thành một tôn giáo có sức cạnh tranh vượt trội so với các tín ngưỡng khác ở thời đại ấy. Truyền thuyết, đêm hành và thăng thiên càng củng cố niềm tin kiên định của các tín đồ. Tuy nhiên, ở Mecca, phong trào Hồi giáo không thể phát triển được nữa. Các âm mưu ám sát Muhammad ngày càng nhiều, buộc ông phải rời bỏ quê hương. Năm 622, theo lời khuyên của các tín đồ, ông di cư về phía bắc dọc theo bờ xiển, đến thành phố Medina, cách Mecca khoảng 320 km. Medina khi đó vừa trải qua nội chiến, người dân khát khao có một trật tự mới. Câu chuyện về Muhammad đã sớm lan tới đây, nên khi ông đến, người dân không những không chống đối, mà còn ra đường đón chào nồng nhiệt. Từ đó, căn cứ đầu tiên của Hồi giáo được hình thành. Muhammad ký kết hiến chương Medina với các tộc Bào Lin xung quanh, và trên vùng đất này, phía bắc bán đảo Ả Rập, nhà nước Hồi giáo đầu tiên được thành lập. Với dân cư, lãnh thổ, của cải và tôn giáo thống nhất, đế quốc Ả Rập nhanh chóng hình thành, và sự phát triển của nó chỉ là vấn đề thời gian. Còn sau đó, đế quốc Ả Rập đã trải qua những gì? Vì sao giữa phái Sunni và Shia lại tranh cãi suốt hơn 1000 năm? Vì sao các quốc gia Hồi giáo hiện nay lại chống lại hiện đại hóa? Và các tổ chức cực đoan Hồi giáo, những kẻ giết người, áp bức phụ nữ, rốt cục muốn gì? Tất cả những điều đó tạo thành một mạch truyện hoàn chỉnh, và những phần sau của câu chuyện sẽ tiếp tục lý giải.